Làm sao để nói chuyện bớt nhạt và tạo thiện cảm với người khác? Xin chào, cảm ơn bạn đã quay lại với podcast của hai chị em tôi. Hôm nay tụi mình ở đây để chia sẻ cùng bạn vấn đề không của riêng ai. Bạn nghĩ rằng mình nói chuyện nhạt nhẽo. Bạn bè, người thân, thậm chí là crush cũng từng cho rằng nói chuyện với bạn rất nhạt nhẽo. Bạn khó gây thiện cảm cho người khác kể cả khi đang trò chuyện cùng họ. Đừng nghĩ rằng bạn không thể luyện tập khả năng nói chuyện cuốn hút hơn. Tụi mình ở đây để chia sẻ với bạn những cách thức có thể giúp bạn trò chuyện, giao lưu vui vẻ hơn, ít nhàm chán hơn và đặc biệt là dễ gây thiện cảm với người khác. Lưu ý rằng những cách này phù hợp kể cả là bạn thuộc giới tính nào, vì dù bạn là ai cũng cần rèn luyện khả năng này. Vậy làm sao để cuộc trò chuyện bớt nhạt bây giờ? Bạn cho rằng có thể bản thân mình không có gì thú vị để chia sẻ nên câu chuyện mới nhạt nhẽo phải không? Không hẳn là vậy đâu. Có thể cuộc sống của bạn cũng có những khía cạnh rất thú vị, nhưng bản thân bạn lại chưa biết cách để thể hiện nó cho người khác hiểu. Khả năng diễn đạt của bạn chưa được trau chuốt, bạn chưa cố gắng để hoàn thiện kỹ năng này và còn vì nhiều lý do khác nữa. Để cải thiện vấn đề này, bạn có thể thử những cách sau. Xác định đối tượng và hoàn cảnh. Việc mà chúng ta xác định được cụ thể đối tượng và hoàn cảnh để bắt đầu một cuộc trò chuyện là một giải pháp rất tuyệt để đưa ra cách nói chuyện phù hợp nhất. Ví dụ như nói chuyện với ba mẹ hoặc người lớn tuổi thì sẽ khác. Ngôn từ sẽ có phần kính cẩn và thận trọng hơn. Bạn bè hơi thân cũng sẽ khác so với bạn bè bình thường. Còn hội chị em thì cứ trút hết tâm can ra mà nói, miễn là vẫn giữ được chừng mực và không gây mất lòng nhau. Việc chúng ta quan sát, lắng nghe cũng như hiểu về type đối tượng mà mình đang nói chuyện là như thế nào cũng sẽ dễ tạo thiện cảm được với người đối diện. Kết nối với mọi người lại gần mình hơn và dễ dàng học hỏi được nhiều điều. Đừng sợ bị đánh giá khi giao tiếp. Mỗi một cuộc hội thoại sẽ là một mảng màu trong cuộc sống. Có khi sẽ rất tươi sáng, vui vẻ, thú vị, nhưng đôi khi cũng lại trầm buồn khó đoán. Con người chúng ta cũng vậy. Chúng ta đều là những cá thể độc lập, với những nét tính cách thú vị khác nhau. Nên bạn cũng đừng vội, sợ rằng người khác đánh giá là mình nhạt, không thú vị hay không uyên bác. Mình nghĩ như thế này, tất cả chúng ta có thể gặp nhau hoặc có thể ngồi xuống để trò chuyện cùng nhau đã là một cái duyên rồi. Nhưng mà người ta có câu là vô duyên đối diện bớt tương phùng. Nếu như đối phương họ không cảm thấy có thể trò chuyện hay chia sẻ được với bạn, không ít thì nhiều, chắc chắn họ sẽ có những động thái để rời đi hoặc kết thúc cuộc trò chuyện đó. Nhưng họ vẫn ngồi lại, họ vẫn muốn lắng nghe, cần được bạn chia sẻ thì không có lý do gì bạn phải ngại hoặc rụt rè hết. Bởi vì chất liệu cuộc sống của mỗi người là khác nhau. Ai cũng đều sẽ có ít nhất một điều hoặc một kiến thức họ lĩnh hội được mà bản thân bạn lại không biết. Nên khi họ có thiện cảm, họ cảm nhận được chúng ta thật sự muốn trò chuyện hay chia sẻ thì họ cũng sẽ dễ dàng chia sẻ với chúng ta hơn. Tăng vốn từ khi giao tiếp. Hiện nay, Internet và sách là những kho tàng kiến thức bao la rộng lớn, thậm chí là nhiều nền tảng hoàn toàn miễn phí để bạn có thể học hỏi, nâng cấp cũng như hoàn thiện bản thân mình mỗi ngày. Tại vì trong cuộc sống này không chỉ dừng lại ở việc giao tiếp để có thể đạt được những thành công như mong đợi. Bạn có thể là một người nói ít, nhưng bạn không thể là một người nói không thuyết phục hay nói chuyện một cách vụng về. Điều đó đồng nghĩa với việc là ngoại trừ những kiến thức, những kinh nghiệm sống, thì việc gia tăng vốn từ cũng là điều mà bạn nên lưu tâm để có thể cải thiện được kỹ năng giao tiếp và tăng được sức hút của bạn. Để đạt được điều này, cần phải trải qua một quá trình luyện tập và trau dồi. Hãy thử đặt cho mình mục tiêu nhất định, chẳng hạn như ngày mai mình nói chuyện bớt cộc hơn một chút, ngôn từ mình dùng nhẹ nhàng hơn, dễ hiểu hơn một chút. Hay thử tưởng tượng rằng việc update ngôn từ liên tục như vậy, rồi một ngày bạn sẽ có cho mình những câu nói bắt trend, những câu viral đi đầu xu hướng, và rồi mọi người sẽ follow theo câu nói đó của bạn.
Khi ấy bạn đã thu hút và thú vị hơn nhiều rồi đó. Áp dụng tip 5W1H. Thường thì trong bất kỳ một vấn đề nào, để có được những điểm nhấn thú vị, chắc chắn sẽ có những bí quyết riêng. Trong giao tiếp cũng vậy. Hà cũng xin chia sẻ với các bạn một tip, đó chính là 5W1H. What, nói cái gì. Why, tại sao nói. Who, nói với ai. When, nói khi nào. Where, nói ở đâu. Và how, nói như thế nào. Ngẫm nghĩ về những điều này một cách rõ ràng và cụ thể, về những điều, những cách mà chúng ta đã từng nói trước đây, hoặc đang và sẽ bắt đầu cho những cuộc hội thoại sắp tới. Mình cũng đã từng là một người khá là ngớ ngẩn trong các cuộc hội thoại, nhưng từ khi áp dụng được tip này, mình dần hiểu rõ được những gì mình cần nói và sẽ nói. Không phải điều gì mình biết hoặc hình dung được từ người khác thì cũng cần phải thể hiện quan điểm một cách rõ ràng, luyên thuyên hoặc là nói hoạch tẹt ra. Trừ những công việc hoặc những trường hợp cá biệt thôi nha. Bên cạnh đó, mình cũng đã cải thiện được trong việc hình dung ý muốn của người đối diện một cách cụ thể. Ngoài ra, áp dụng được tip này cũng sẽ giúp bạn nắm bắt được thông tin và mục tiêu của cuộc trò chuyện một cách nhanh chóng, chính xác, hiệu quả. Hạn chế được việc nói lòng vòng mà chẳng đâu tới đâu, loại bỏ được các thông tin không cần thiết. Việc đặt ra một câu hỏi hay một cuộc trò chuyện thông minh, trọng điểm cũng sẽ khiến cho đối phương thay đổi hoàn toàn cách nhìn nhận về chúng ta. Đừng nói quá nhiều về bản thân bạn, hãy quan tâm người đang trò chuyện cùng mình. Bạn đừng chia sẻ nhiều về những câu chuyện của bạn khi đối phương không có nhu cầu thưởng thức chúng. Kể chuyện cũng là một nghệ thuật và không phải ai cũng có khả năng kể chuyện hấp dẫn đâu. Do đó, những điều mà bạn nghĩ là thú vị về bản thân mình, chưa chắc người nghe cũng sẽ cảm thấy như thế. Có thể bạn nghĩ rằng khi mình kể câu chuyện này về bản thân mình thì sẽ nhận được sự ngưỡng mộ hay ánh nhìn khác biệt từ người nghe. Nhưng sự thật là họ chỉ cảm thấy ngưỡng mộ bạn nếu bạn kể câu chuyện về chính mình khi mà họ cần được biết điều đó mà thôi. Do vậy, bạn hãy lắng nghe họ trước, lắng nghe những câu chuyện của họ, cho họ lời khuyên nếu như họ cần. Cùng họ giải quyết vấn đề của họ xong thì bạn mới có cơ hội khiến họ lắng nghe câu chuyện của bạn. Hãy là chính bạn trong cuộc trò chuyện. Có thể bạn nghĩ rằng mình cần phải trở nên thú vị hơn, uyên bác hơn để lôi cuốn một ai đó vào cuộc trò chuyện của mình. Điều đó không sai, vì tất cả chúng ta đều bị thu hút bởi những điều mình chưa có, những điều mình chưa đạt được, những điều mà mình nghĩ rằng người khác vượt trội hơn bản thân mình. Tuy nhiên, những điều không thuộc về bản thân bạn rồi cũng sẽ lộ diện theo thời gian. Chính bạn cũng sẽ phát hiện ra nếu như một ai đó không như cách mà họ thể hiện ra với bạn, thì khi đó bạn sẽ vô cùng thất vọng. Mà khoan đã, quá trình bạn cố gắng để làm một người không phải là chính mình, để kể những câu chuyện không phải của mình, nó cũng sẽ khiến bạn vô cùng mệt mỏi. Vì vậy, hãy cứ là chính bạn, dẫu cho người khác có công nhận, có ngưỡng mộ, có yêu thích hay không. Trao cơ hội để đối phương tò mò về bạn. Đừng tự liệt kê toàn bộ hoạt động, quá trình làm việc, một ngày của bạn diễn ra như thế nào, vân vân. Nếu họ không hoặc chưa có nhu cầu để được biết điều đó, một ngày của bạn dẫu cho có mệt mỏi, có chán nản, có cô đơn đến mức nào thì hãy nhớ rằng đó là một ngày của bạn chứ không phải của một ai khác. Họ đến đây để lắng nghe những điều mới mẻ về bạn. Những điều họ quan tâm là những điều khiến cho họ cảm thấy tò mò. Nếu bạn muốn cuộc trò chuyện sôi nổi hơn thì đừng kể về những điều làm bạn khó chịu trong ngày. Hãy mang năng lượng tích cực để ai cũng thích được trò chuyện cùng bạn, thích được lan tỏa năng lượng của bạn đến với họ. Đọc nhiều thông tin, sách, báo để có chất liệu cho cuộc trò chuyện. Hãy nhớ rằng nếu không có dữ liệu, bạn sẽ không có thông tin gì để chia sẻ. Những câu chuyện kiến thức không được cập nhật hôm nay thì ngày mai có thể đã lỗi thời. Bạn cần nhạy bén hơn trong quá trình tìm kiếm, nắm bắt thông tin. Cần đọc sách ở các lĩnh vực mà bạn yêu thích, quan tâm các vấn đề có thể vĩ mô hơn.
hãy cố gắng để tìm hiểu về những vấn đề này, để ít nhất khi một ai đó đề cập đến, bạn không phải là hoàn toàn không biết một cái gì cả để góp thêm vào cuộc trò chuyện đó. Đọc nhiều có thể sẽ giúp bạn mở mang kiến thức và thấy chính mình thú vị hơn. Hạn chế phô trương không cần thiết. Có thể khi tìm hiểu về bạn, kết nối với bạn, người đang trò chuyện cùng bạn đã biết bạn là ai, biết về công việc và lĩnh vực mà bạn đang hoạt động. Do đó, việc phô trương quá về những điều mà bạn biết mà có thể là họ không biết là một điều không nên. Thay vào đó, bạn chỉ nên trả lời chi tiết hơn khi họ muốn hỏi sâu thêm về điều mà bạn đã rất giỏi rồi. Còn nếu như họ chưa có nhu cầu đó thì bạn hãy tìm hiểu về những cái điều mà họ giỏi thay vì phô trương về những điều mà bạn đã biết. Đừng đùa khi người khác không hiểu trò đùa của bạn. Lưu ý này rất quan trọng. Chúng ta là những người có chỉ số cảm xúc khác nhau và mỗi người sẽ có sự rung động về mặt cảm xúc rất khác nhau. Đôi khi những điều khiến chúng ta mỉm cười lại là một điều ngớ ngẩn với người khác. Do đó bạn không cần phải tỏ ra hài hước, vì đôi khi với bạn câu chuyện đó rất là hài hước, thú vị. Nhưng với những người không có cùng tần số cảm xúc với bạn, họ có thể nghĩ khác đi và cho rằng là cái trò đùa của bạn là không tôn trọng họ thì sao? Bạn cần biết rằng chúng ta không cần phải nói chuyện nhiều với người khác để tỏ ra mình hấp dẫn hơn hay thú vị hơn. Bạn chỉ cần nâng cấp chất lượng của cuộc trò chuyện đó. Chúng ta có thể ít giao tiếp đi một chút, nhưng mỗi lần giao tiếp, bạn có thể bộc lộ được những khía cạnh thú vị, những điều thuộc về chính con người bạn mà những ai thực sự quan tâm, họ sẽ cảm thấy bạn không hề nhạt nhẽo một chút nào. Chúc bạn luôn vui vẻ, tự tin trong giao tiếp và là chính mình. Hẹn gặp lại bạn trong những tập podcast sau từ Hai Chị Em Tôi nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại.